Qua một đêm, sáng ra đường chuẩn bị đưa con đi học. Một đêm trời mưa rồi. Đồng ruộng nó mông manh nước. Đây là nhà hàng xóm. Nhà hàng xóm đây các bạn. Qua một đêm rồi nhé. Tạnh mưa rồi. Đấy, nhà hàng xóm này. Ngập hết rồi, bùm hết rồi. Khiêng đồ ra hết. Ở nhà bùm hết. Thế à, đấy là nó nhanh rút đấy nhỉ. Vâng. Vâng. May nhà cháu cao hơn một tí thì không gặp ấy. Vâng.